Ông đứng nhưng mà cô không dám buông, phải vịnh. Đúng không? Bây giờ buông đứng vững rồi nè. Mình sờ thôi. Rồi ngồi xuống đi, thầy làm cái nữa rồi ông bước đi nha. Rồi ngồi xuống. Trời ơi, thử ông ngồi được nè. Mới có 12 phút rồi. Ok. Không, từ ngồi thì Chỉnh cái chân này nữa cho nó ngon rồi. Chỉnh rồi đó, tôi thấy tù được cái chỉnh đó. Không, ông đứng chắc rồi đó. Cầm cho bàn. Mà nó ông thầy đừng anh cái chắc chắn không? Ngoài tay. đứng chắc rồi đó. Mà hình như ông Quay cho cái chuẩn. này thì Không có chặt thì đứng mình thôi rồi nó gung ngang nó yếu nè. Nó muốn sụn á. Có luôn. Gung mà bây giờ ông đứng không gung mà nó chắc đúng không? Mừng không? Bắt tay với thầy coi. Vui rồi. Vui đó dạ ơi. Đứng mình ta chắc mà đứng cái này không có đứng cạnh nữa chứ. Hồi nãy đứng cái bàn luôn rồi đó. đứng vậy nè, đó. Nghiêng Cứ nghiêng như vậy lên vì vậy. Nghiêng nó hay gãy cái này nè. Nhưng mà nãy ông đứng là nó vững rồi. Đứng cái bàn này được rồi nè. Đó. Vui hả? Rồi ông Minh thì ok. Rồi khi mà thầy làm rồi đó, có gì kêu cô Lơ này qua hỗ trợ, nhưng mà hỗ trợ nhẹ nhẹ nha, không có đau giống thầy. Ông có sợ lắm, ông có thời ban đây là ông sợ. Dạ. Rồi thầy chị gì có sợ không? Không, xuống Thầy ba này quả cái là ông nghe ngay quả bà coi điền là cả đêm ông có ngủ đâu. Tôi qua đây hả? Ông ngồi lên sầu tôi nghe Là gì có đau không? Gì đau không? Ông nói tôi vậy đó mà. Tôi nói vậy thôi, bao ông làm được tôi gọi cho chị khỏi qua. Thì ông mới nói thì cứ để qua đi. Tôi ngày trước nó kẹt thế này từ ngày bị tai nạn. Rồi ok, ngon luôn. Rồi chân nhẹ luôn rồi. Rồi giờ nắm tay thầy coi, tự đứng rồi thầy khỏi cần đỡ. Xoay đi con, xoay. Bên đây luôn, rồi đứng lên. Trời ơi, tự ông đứng luôn được rồi kìa, khỏi cần kéo kìa. Ôi vững rồi nè. Rồi bước đi mình. Thôi. Không bước đi, có thầy nè, rồi bước Có lên. thể thử coi. Đó được nè. Không, cái chân Dở kia lên. thì được. Dở chân cao lên. Đó, được rồi đó, ok. Được nhưng mà ngã đó. Không. Được ngã rồi. nó thôi không? Bước được rồi nè. Đó, bước được rồi đó. Không, ngã nó thôi. Rồi. Không ngã, rồi đứng đây thầy buông tay ra, cho ông đứng. Chọn nó chưa nhặt đâu. Rồi, ngon lành này nè. Chọn đâu không Đứng nhặt. thấy cái chân nó chắc chưa? Trời chắc luôn rồi kìa, ông nhúng luôn rồi kìa. Đấy. Ủa mừng không Minh? Bắt tay cái coi. Trời ơi vui Cái rồi. tay này đừng